Hi xin chào các bạn. Đây là video bán hàng. Mình sẽ bán làm cho trứng gudetama nhé. Đây là làm mắt trong. Khi bọn mình không để bán xỉ rồi, bọn mình sẽ bán lẻ luôn nhé. Bên xỉu nữa mình sẽ bán nguyên cục, còn lẻ mình sẽ bán lẻ. Đây nha. Ví dụ các bạn mua nhỏ nhỏ, ví dụ là bé bé hơn được, ví dụ 3.000 được, hỏi người tư vấn luôn. Chơi con mắt được, đợi mình tí. Thôi sắp hết thời gian rồi, mình sẽ tắt đi nha. Bye bye.